Okapi huyền thoại sống giữa rừng già châu Phi. Ẩn mình sâu trong những khu rừng nhiệt đới rậm rạp của Cộng hòa Dân chủ Congo, Okapi hay còn gọi là hươu đùi vằn, Okapia johnstoni, là một trong những loài động vật bí ẩn và kỳ lạ nhất hành tinh. Thoạt nhìn, bộ lông sọc trắng đen trên chân Okapi dễ khiến người ta liên tưởng đến họ hàng xa của nó, ngựa vằn. Thế nhưng, khi quan sát kỹ hơn, người ta lại nhận ra vóc dáng thanh thoát của nai, trong khi chiếc cổ uyển chuyển cùng chiếc lưỡi dài linh hoạt của nó lại gợi nhớ đến hươu cao cổ. Thực chất, Okapi là họ hàng gần nhất còn tồn tại của hươu cao cổ, một minh chứng sống động của sự tiến hóa kỳ diệu qua hàng triệu năm. Okapi không chỉ cuốn hút bởi vẻ ngoài đặc biệt mà còn bởi lối sống bí ẩn của nó. Chúng là loài đơn độc, chủ yếu hoạt động vào ban ngày và lặng lẽ di chuyển trong những cánh rừng rậm. Nhờ bộ lông sẫm màu cùng những sọc vằn giúp ngụy trang hoàn hảo, chúng gần như vô hình giữa thiên nhiên hoang dã. Ngay cả tiếng động của chúng cũng hiếm khi lọt ra ngoài, khiến con người khó lòng phát hiện. Là một sinh vật hoang dã với vẻ đẹp pha trộn giữa sự nguyên thủy và hiện đại, Okapi khiến con người mê hoặc bởi những đặc điểm sinh học độc nhất vô nhị. Hãy cùng khám phá loài động vật hiếm hoi này để hiểu vì sao chúng được ví như hóa thạch sống của châu Phi. Okapi, họ hàng cận của hươu cao cổ. Dù ban đầu nhiều người nghĩ rằng Okapi có quan hệ gần với ngựa vằn do những vệt sọc trắng trên chân, nhưng thực tế, chúng lại thuộc họ hươu cao cổ, Giraffidae, và là họ hàng gần nhất còn tồn tại của hươu cao cổ. Điểm khác biệt lớn nhất giữa hai loài này chính là kích thước cổ. Trong khi hươu cao cổ có cổ dài giúp chúng dễ dàng tiếp cận các tán cây cao, thì Okapi lại có cổ ngắn hơn nhưng vẫn đủ linh hoạt để vươn tới các cành lá. Một số đặc điểm chung giữa hai loài này là cấu trúc hộp sọ và hàm răng tương tự nhau, giúp chúng thích nghi với chế độ ăn thực vật. Cả hai loài đều có lưỡi dài linh hoạt để kéo lá cây vào miệng một cách dễ dàng. Đặc biệt, chúng có cách di chuyển độc đáo khi bước bằng hai chân cùng bên thay vì kiểu di chuyển đối xứng như nhiều loài động vật khác. Dù có chung tổ tiên, nhưng Okapi đã tiến hóa theo cách riêng để thích nghi với cuộc sống rừng rậm, trái ngược với những vùng thảo nguyên rộng lớn mà hươu cao cổ sinh sống. Okapi sở hữu bộ lông mượt như nhung, có màu nâu sô-cô-la sẫm, không chỉ giúp chúng hòa mình vào bóng tối của rừng già mà còn có khả năng chống nước, thích nghi hoàn hảo với môi trường ẩm ướt. Điểm đặc biệt nhất chính là những sọc trắng đen trên chân sau, trông giống như một mã vạch tự nhiên. Không chỉ giúp Okapi ngụy trang khỏi những kẻ săn mồi như báo hoa mai, những đường sọc này còn là dấu hiệu nhận biết giữa các cá thể trong loài, đặc biệt là giữa mẹ và con. Hơn thế nữa, bộ lông của chúng có khả năng phản xạ ánh sáng tuyệt vời, khiến Okapi gần như biến mất trong những khoảng rừng rậm rạp khi di chuyển trong bóng râm. Nhắc đến động vật có lưỡi linh hoạt, bạn có thể nghĩ ngay đến tắc kè hoa, nhưng Okapi chắc chắn không hề kém cạnh. Chiếc lưỡi của chúng có thể dài tới 35 cm, giúp dễ dàng vươn tới những tán lá cao. Đặc biệt hơn, chúng có thể dùng lưỡi để liếm sạch mắt và tai nhằm loại bỏ bụi bẩn. Chưa dừng lại ở đó, lưỡi của Okapi có màu xanh đen, một đặc điểm hiếm thấy ở động vật có vú. Các nhà khoa học cho rằng sắc tố đậm màu này giúp bảo vệ lưỡi khỏi tác động của ánh nắng mặt trời, vì Okapi thường phải thè lưỡi ra ngoài để lấy thức ăn. Thực đơn của chúng chủ yếu bao gồm lá cây, chồi non, trái cây và nấm. Đặc biệt, Okapi có thể tiêu hóa một số loại thực vật có độc mà nhiều loài khác không thể ăn, giúp chúng tận dụng được nguồn thức ăn ít bị cạnh tranh trong tự nhiên. Okapi không phải loài sống bầy đàn. Chúng ưa thích cuộc sống đơn độc, chỉ gắn bó với con non hoặc gặp nhau trong mùa sinh sản. Tính cách dè dặt và thính giác cực kỳ nhạy bén giúp chúng dễ dàng lẩn tránh con người, khiến việc quan sát chúng trong tự nhiên trở nên vô cùng khó khăn. Thậm chí, dù đã tồn tại hàng triệu năm, thế giới chỉ chính thức biết đến Okapi vào năm 1901, khi nhà thám hiểm Sir Henry Johnston lần đầu mô tả chúng. Một sự thật đáng kinh ngạc khác, Okapi giao tiếp bằng sóng siêu âm giống như cá voi hay dơi. Những âm thanh này có tần số cao ngoài khả năng nghe của con người, giúp mẹ con Okapi liên lạc với nhau ngay cả khi bị những tầng lá rậm rạp che phủ. Từ vẻ ngoài bí ẩn đến những đặc điểm kỳ lạ, Okapi thực sự là một kho báu của rừng già, một loài sinh vật vừa quen vừa lạ, mang vẻ đẹp độc nhất vô nhị giữa thiên nhiên hoang. Okapi là một loài động vật quý hiếm sinh sống chủ yếu tại Cộng hòa Dân chủ Congo, châu Phi. Với vẻ ngoài đặc biệt kết hợp giữa hươu cao cổ và ngựa vằn, loài này đã tồn tại qua hàng triệu năm mà không có nhiều thay đổi về mặt tiến hóa. Hiện nay, số lượng Okapi trong tự nhiên chỉ còn khoảng 10.000 đến 15.000 cá thể. Chúng chủ yếu sinh sống trong rừng nhiệt đới Ituri, nơi cung cấp nguồn thức ăn phong phú và môi trường thích hợp. Tuy nhiên, số lượng cá thể đang có dấu hiệu suy giảm, khiến Okapi trở thành một trong những loài động vật cần được bảo vệ nghiêm ngặt.
Nhằm bảo vệ loài này, khu bảo tồn động vật hoang dã Okapi đã được thành lập tại rừng Ituri. Đây là nơi sinh sống của hàng ngàn cá thể Okapi cùng nhiều loài động vật quý hiếm khác. Khu bảo tồn không chỉ giúp bảo vệ môi trường sống tự nhiên mà còn hỗ trợ nghiên cứu về tập tính và sinh thái của loài này. Nếu không có những biện pháp bảo vệ kịp thời, rất có thể thế hệ tương lai sẽ chỉ còn biết đến loài động vật tuyệt vời này qua những cuốn sách. Hãy cùng chung tay bảo vệ Okapi để những dấu vết sọc vằn huyền thoại này không biến mất khỏi trái đất. Ngoài ra, các tổ chức bảo tồn còn phối hợp với người dân địa phương để nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của Okapi. Nhờ những nỗ lực này, hy vọng số lượng Okapi sẽ được duy trì ổn định trong tương lai. Okapi là một minh chứng sống động cho sự kỳ diệu của thiên nhiên, một sinh vật bí ẩn, huyền thoại và mang trong mình những đặc điểm tiến hóa độc đáo. Chúng không chỉ đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái rừng già châu Phi mà còn là một phần không thể thay thế của lịch sử tự nhiên. Tiếp theo chúng ta tìm hiểu về loài chim toucan, biểu tượng sắc màu của rừng nhiệt đới. Chim toucan là một trong những loài chim nhiệt đới độc đáo nhất thế giới, nổi bật với chiếc mỏ khổng lồ sặc sỡ cùng vẻ ngoài ấn tượng. Không chỉ thu hút ánh nhìn bởi màu sắc rực rỡ, loài chim này còn sở hữu nhiều đặc điểm sinh học và tập tính thú vị, góp phần quan trọng trong hệ sinh thái rừng mưa nhiệt đới. Hãy cùng tìm hiểu về chim toucan qua các khía cạnh từ ngoại hình, môi trường sống, tập tính ăn uống, sinh sản cho đến vai trò của chúng trong tự nhiên. Chim toucan thuộc họ Ramphastidae, trong đó nổi bật nhất là chi Ramphastos, đại diện tiêu biểu là loài toucan mỏ to, Ramphastos toco. Điều khiến toucan trở nên đặc biệt chính là chiếc mỏ lớn có thể chiếm đến 1/3 tổng chiều dài cơ thể. Mặc dù trông có vẻ cồng kềnh, nhưng thực chất chiếc mỏ này rất nhẹ do cấu tạo rỗng và được hình thành từ keratin, một loại protein có trong móng tay và tóc của con người. Mỏ chim toucan không chỉ đóng vai trò trang trí mà còn có nhiều công dụng quan trọng. Nó giúp chim dễ dàng hái quả từ các cành cao mà không cần di chuyển quá nhiều. Ngoài ra, chiếc mỏ lớn còn hỗ trợ điều hòa nhiệt độ cơ thể bằng cách tản nhiệt vào những ngày oi bức. Điều này giúp toucan thích nghi tốt với môi trường rừng mưa nhiệt đới nóng ẩm. Màu sắc của mỏ rất đa dạng, thường là sự pha trộn giữa các gam màu như vàng, cam, đỏ, xanh lục, thậm chí có những loài sở hữu hoa văn độc đáo trên mỏ. Bộ lông của chim toucan thường có màu đen chủ đạo, kết hợp với vùng lông trắng hoặc vàng ở ngực và họng, tạo nên vẻ đẹp tương phản đầy thu hút. Đôi mắt tròn, sáng, viền mắt có màu sắc đặc biệt giúp chúng có thị giác tốt khi di chuyển trong rừng rậm. Chim toucan có kích thước trung bình từ 30 đến 60 cm, trọng lượng dao động từ 130 đến 680 g tùy loài. Đôi chân ngắn nhưng khỏe, giúp chúng bám chắc vào cành cây khi di chuyển hoặc ngủ. Chim toucan là loài chim đặc trưng của khu vực Trung và Nam Mỹ, đặc biệt phổ biến trong những cánh rừng nhiệt đới rậm rạp như Amazon, rừng mưa Brazil, Venezuela, Colombia, Paraguay và nhiều quốc gia khác. Chúng phát triển mạnh mẽ trong hệ sinh thái rừng già, nơi có độ ẩm cao, cây cối tùm và nguồn thức ăn dồi dào quanh năm. Với bộ lông sặc sỡ và chiếc mỏ lớn nổi bật, chim toucan chủ yếu sinh sống ở những tán cây cao, rất ít khi di chuyển xuống mặt đất. Môi trường sống trên cao không chỉ cung cấp tầm nhìn rộng rãi giúp chúng dễ dàng phát hiện mối nguy hiểm mà còn giúp tránh khỏi những loài săn mồi nguy hiểm như đại bàng, chăn rừng hay các loài thú ăn thịt khác. Hơn nữa, sống trên cây giúp chim toucan tiếp cận trực tiếp với nguồn thức ăn chính của chúng, những loại trái cây mọc trên cao, đồng thời hạn chế sự cạnh tranh với các loài động vật khác dưới tầng rừng thấp. Những khu rừng nguyên sinh không chỉ là nơi trú ẩn an toàn mà còn đóng vai trò quan trọng trong vòng đời của chim toucan. Chúng làm tổ trong các gốc cây cao, nơi được bao bọc bởi lớp tán lá dày, giúp bảo vệ trứng và chim non khỏi kẻ săn mồi. Các cánh rừng rộng lớn cung cấp đủ không gian cho chúng di chuyển và sinh sản mà không bị đe dọa bởi hoạt động của con người. Tuy nhiên, tình trạng phá rừng ngày càng gia tăng đang khiến môi trường sống của loài chim này bị thu hẹp đáng kể. Chế độ ăn uống. Chim toucan là một trong những loài chim đặc trưng của rừng nhiệt đới, nổi bật với chiếc mỏ dài đầy màu sắc. Tuy nhiên, không chỉ ngoại hình đặc biệt, chế độ ăn uống của chúng cũng vô cùng thú vị và đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái. Phần lớn khẩu phần ăn của chim toucan là trái cây, đặc biệt là những loại quả mọng và trái cây chín. Chúng ưa thích các loại quả mềm, giàu nước như đu đủ, chuối, sung và các loại quả họ dâu. Nhờ chiếc mỏ dài, chúng có thể hái trái cây từ những cành cao mà không cần tốn nhiều sức di chuyển. Điều này giúp chúng tiết kiệm năng lượng đáng kể trong quá trình kiếm ăn. Không giống như một số loài chim khác có tập tính cất trữ thức ăn, toucan ăn trực tiếp trái cây mà chúng tìm thấy. Chúng thường nuốt trọn quả nhỏ, sau đó loại bỏ phần hạt qua hệ tiêu hóa, giúp phát tán hạt giống trong khu rừng. Mặc dù trái cây là thực phẩm chính, nhưng chim toucan cũng cần bổ sung protein để duy trì sức khỏe và năng lượng, đặc biệt là trong mùa sinh sản.
Chúng đôi khi ăn côn trùng, trứng chim nhỏ và thậm chí cả động vật có xương sống như thằn lằn hay ếch. Những bữa ăn giàu protein này giúp chúng có đủ chất dinh dưỡng để phát triển và duy trì hoạt động hàng ngày. Tuy có khả năng ăn thịt, nhưng bản năng săn mồi của tucan không phát triển mạnh như các loài chim săn mồi khác. Chúng không săn bắt chủ động mà thường tìm kiếm những nguồn thức ăn sẵn có, chẳng hạn như trứng chim bỏ hoang hay côn trùng ẩn náu trong vỏ cây. Một trong những vai trò quan trọng nhất của chim tucan là phát tán hạt giống. Khi ăn trái cây, chúng nuốt luôn cả hạt, sau đó di chuyển đến các khu vực khác và thải hạt ra ngoài. Điều này giúp hạt giống có cơ hội nảy mầm ở những nơi mới, duy trì sự phát triển của rừng nhiệt đới. Chế độ ăn uống của chim tucan không chỉ giúp chúng tồn tại mà còn góp phần bảo vệ sự cân bằng tự nhiên trong rừng. Nhờ việc phát tán hạt giống, chúng được xem là người gieo hạt quan trọng, đóng góp vào sự đa dạng sinh học và sự phát triển bền vững của môi trường sống. Tập tính sinh sản và đời sống gia đình của chim tucan. Chim tucan có tập tính sinh sản đặc biệt, thể hiện sự gắn kết chặt chẽ giữa các cá thể trong gia đình. Chúng thường làm tổ trong các hốc cây tự nhiên để bảo vệ trứng khỏi kẻ săn mồi. Mùa sinh sản kéo dài từ mùa xuân đến mùa hè, khi nguồn thức ăn dồi dào. Trước khi sinh sản, chim trống và chim mái có những tương tác như truyền thức ăn, chạm mỏ để tăng cường gắn kết. Sau khi ghép đôi, chúng cùng tìm và dọn dẹp tổ. Chim mái đẻ 2 đến 4 trứng, cả bố mẹ thay phiên ấp trong 16 đến 18 ngày. Chim trống chịu trách nhiệm tìm thức ăn cho chim mái trong thời gian này. Chim non khi mới nở còn yếu ớt, phụ thuộc hoàn toàn vào bố mẹ. Chúng được nuôi bằng trái cây mềm, côn trùng nhỏ. Sau khoảng 6 đến 8 tuần, chim con tập bay, học kiếm ăn dưới sự hướng dẫn của bố mẹ trước khi tự lập. Quá trình nuôi con của chim tucan cho thấy sự chăm sóc kiên nhẫn, giúp chim non phát triển khỏe mạnh và thích nghi với môi trường tự nhiên. Chim tucan không chỉ nổi bật bởi ngoại hình rực rỡ mà còn có vai trò quan trọng trong hệ sinh thái rừng nhiệt đới. Từ việc phát tán hạt giống, điều hòa sinh thái đến tập tính độc đáo, loài chim này xứng đáng được bảo vệ và tôn vinh. Hy vọng rằng, qua bài viết này, bạn đã hiểu hơn về loài chim tuyệt vời này và thêm trân trọng vẻ đẹp của thiên nhiên hoang dã.